Lần đầu tiên mình chạy xe tải lớn cùng sư phụ, nửa đêm bỗng nghe có ai gọi tên mình. Mình bèn bám cửa sổ định nhìn ra ngoài, nhưng bị sư phụ kéo giật lại ngay. Sư phụ chỉ ra con đường tối om bên ngoài, rồi buông một tràng lời khó nghe. Sau này, mình chạy xe tải hơn chục năm một mình, chẳng bao giờ gặp lại chuyện nửa đêm có ai gọi tên nữa. Cho đến 3 ngày trước, mình bất ngờ nhận tin sư phụ đã mất trên một chuyến xung sát. Xung sát là quy tắc trong nghề chạy xe tải lớn. Hễ là đường mới mở, phải có sư phụ bát tự cứng cáp chạy thử trước một lần, xe khác mới được lên đường. Sư phụ xung sát sẽ nhận được nhiều phong bao lì xì, nhưng cũng phải đối mặt với rủi ro lớn lắm. Dù sao thì chẳng ai biết được trên đường xung sát sẽ gặp gì. Nhưng mình không hiểu, sư phụ năm nay đã 61 tuổi rồi, sao đột nhiên lại đi xung sát nữa? Khi mình chạy đến linh đường của sư phụ, thấy vài người đàn ông vây quanh sư nương. Đừng tưởng ông già nhà bà mất rồi là không phải trả nợ nữa nhé. Con trai bà đâu rồi? Chẳng lẽ cũng đi luôn rồi hả? Con sư nương của mình ôm chặt di ảnh sư phụ vào lòng. Trông yếu ớt và nhỏ bé làm sao? Một người đẩy sư nương một cái. Không nói gì, định quỵt nợ luôn hả? Mình thấy vậy thì tức điên lên, lao tới tung củ đá vào người đó. Thấy mình mạnh mẽ thế này, hắn sợ xanh mặt. Anh em, anh theo phe nào vậy? Mấy tay đàn em của hắn đứng ngây ra. Chẳng ai dám bước tới. Tôi là Long Trường Đông. Sư phụ tôi nợ các anh bao nhiêu? Sau này cứ tìm tôi, con dám làm khó sư nương nữa, tôi cho các anh biết tay. Nói xong, mình quẳng hắn ra khỏi linh đường luôn. Mấy tên đàn em hoảng loạn chạy mất dép. Lúc này, sư nương đã nước mắt lăn dài. Trường Đông, thắp cho sư phụ con nén nhang đi. Ông ấy lúc nào cũng nhớ đến con. Mình quỳ trước bàn thờ, nhìn di ảnh sư phụ, vẫn là dáng vẻ trong ký ức. Lần đầu gặp sư phụ là trên một chuyến chạy xe. Hồi đó mình chẳng biết gì, chuyến đầu tiên đã bị lừa chạy lên con đường chưa xung sát. Nửa đêm lái xe, mình nghe thấy tiếng hát kịch và tiếng hò hét. Mình định xuống đường xem náo nhiệt, vừa chuyển làn thì bị một chiếc xe tải vượt lên từ phía sau. Tài xế trên xe hét lớn, xẹp vào lề ngay. Dừng xe lại. Mình định không để ý, nhưng anh ta cứ chặn đường, đành phải dừng xe bên lề. Lúc đó mình đã cao 1m9, chẳng sợ gì anh ta, nhưng không ngờ vừa bước xuống xe, anh tài xế kéo mình lên xe anh ta ngay. Thằng nhóc gan to từ đâu ra vậy? Con đường này là cậu đi được sao? Mình không phục lắm. Anh đi được, sao tôi lại không đi được? Tôi chỉ muốn xem kịch thôi mà. Anh mới là người chặn xe tối trước. Anh tài xế nghe vậy thì cười, chỗ này hoang vu thế, cậu xem kịch ở đâu ra? Bị anh hỏi vậy, mình mới giật mình, tiếng hát kịch và hò hét bỗng biến mất. Như thể chỉ là ảo giác của mình thôi. Sau lần đó, sư phụ thấy mình hợp mắt, nên nhận mình làm. Sư phụ tên thật là Giang Hà, rất có tiếng trong nghề. Ông chẳng bao giờ giấu mình điều gì, truyền hết bản lĩnh cả đời. Thế là mình cũng bước vào con đường xung sát. Đến năm 30 tuổi, mở được công ty logistics riêng. Cuộc sống hạnh phúc, viên mãn, nhưng sau đó, mọi thứ lao dốc không phanh. Cha mẹ lần lượt qua đời, vợ mình bệnh mất. Cuối cùng công ty bị đối tác làm giống, để lại mình gánh nợ khổng lồ. Hồi đó, sư phụ dúi cho mình thẻ 20 triệu. Trường Đông, đời ai mà suôn sẻ mãi được đâu. Chúng ta cứ sống đàng hoàng, tìm cách trả nợ trước đã. Nghĩ đến đây, mình không kìm được nước mắt. Sư nương, sao sư phụ đột nhiên đi xung sát vậy? Mấy người vừa nãy là sao nữa? Sư phụ nợ tiền có phải vì giúp con không? Mình sợ chính mình đã liên lụy đến sư phụ. Nhưng sư nương lắc đầu, không phải đâu. Sư phụ con cả đời chưa từng vay ai đồng nào. Tiền đưa con cũng là tiền tiết kiệm của gia đình. Mình định hỏi thêm, thì ngoài cửa vang lên giọng giận dữ. Tất cả tại anh trai tôi, đó là Giang Y, con gái sư phụ. Cô ấy vừa tốt nghiệp đại học năm nay. Mình hiểu ngay lập tức, chắc là anh Lượng nợ tiền bên ngoài. Anh ấy đâu rồi? Giang Lượng là con trai lớn của sư phụ, nhỏ hơn mình 3 tuổi, luôn khiến mọi người phải lo lắng. Ai biết anh ta đâu chứ? Có khi mất xác ở sòng bài nào rồi. Mình vội kéo cô ấy ngồi xuống. Tối nay anh ở đây trông, em về với sư nương nghỉ ngơi đi. Nhưng cô ấy lắc đầu, em không về. Ngày cuối cùng rồi, em muốn ở lại với bố. Sau 3 ngày dừng linh, sư phụ sắp được hỏa táng chính thức. Minh và Giang Y ở lại linh đường đêm cuối. Gần sáng, mình mơ màng chìm vào giấc mơ thấy mình lái xe tải trên đường. Bên ngoài tối đen như mực,
Đột nhiên nghe ai đó gọi tên mình, theo lời sư phụ dặn. Nửa đêm ngoài xe có người gọi tên, tuyệt đối không được đáp lại. Nhưng lần này, người gọi là sư phụ. Mình nghĩ được nhìn ông lần nữa cũng tốt. Định lên tiếng đáp lại, thì ai đó vỗ mạnh vào lưng mình giật mình tỉnh giấc. Lúc đó Giang Y đang ngồi trên ghế, cũng như đang mơ màng. Sáng 9 giờ, bạn cố của sư phụ lần lượt đến, ai cũng là tài xế lâu năm. Đều tiếc nuối cho sự ra đi của sư phụ. Sau khi hỏa táng xong, một người bạn của sư phụ, chú Trần, kéo mình sang một bên nói chuyện. Trường Đông này, chú nghe nói sư phụ con mất trên đường xung sát. Có thật không? Sư phụ đi để giúp Giang Lượng trả nợ. Chú Trần thở dài. Vậy thì khó rồi. Làm nghề này, nếu mất trên đường, phải lái xe ra đường gọi hồn về. Hồn về rồi mới an táng được. Nhưng sư phụ con mất trên đường xung sát. Ai dám đi gọi hồn chứ? Con đi, con nhất định mang sư phụ về. Chú Trần lắc đầu. Con đi một mình không được. Giang Lượng cũng phải đi. Nó là con trai trưởng. Nó gọi hồn mới hiệu quả. Lúc này, Giang Y ngoài cửa bỗng hét lên. Anh làm gì vậy? Tiền này anh không được lấy. Thì ra Giang Lượng đang nhét một xấp tiền phúng viếng vào túi của mình. Mình tức sôi máu. Giang Lượng, bỏ tiền xuống. Nhưng nó khinh khỉnh. Anh nghĩ anh là ai chứ? Trước đây anh cũng lấy của bố tôi mấy chục triệu mà. Đừng tưởng tôi không biết. Chú Trần cũng khuyên nhủ tận tình. Lượng, con làm gì vậy? Bố con chưa an táng xong đâu. Đừng gây chuyện nữa. Ai gây chuyện chứ? Tôi có bắt bố đi chạy xe đâu. Tới lượt các người trách tôi sao nổi. Đến đây mình không chịu nổi nữa. Túm lấy tay Giang Lượng bẻ mạnh. Nó đau đớn la lên. Long Trường Đông, bố tôi còn chưa yên nghỉ đấy. Anh dám động vào tôi hả? Lúc này sư nương gọi mình dừng lại. Trường Đông, để nó đi đi con. Đừng để nó quấy rối sự yên tĩnh của sư phụ. Nói xong, sư nương nhìn Giang Lượng. Nếu con còn chút lương tâm, nhớ quay lại cùng Trường Đông đi gọi hồn. Còn không thì mẹ coi như không có đứa con này. Sau này đến lần nào mẹ đuổi lần đó. Giang Lượng bỏ đi sau đó. Giang Y khóc lóc kể với mình. Anh lớn ơi, nếu thằng tệ hại đó không về, em sẽ đi với anh. Bố em thương em nhất mà. Em chắc chắn gọi được bố về. Mình xoa đầu cô ấy. Em yên tâm đi, đến lúc đó anh chói trò nó lên xe. Chú Trần nghe vậy dặn dò mình. Trường Đông, lần này con phải thật cẩn thận. Con đường đó lại thêm người mất mạng, vào đó em là càng nguy hiểm hơn. Mình gật đầu đồng ý, rồi đưa hết tiền trong người cho Giang Y. Dù cô ấy không muốn nhận, nhưng nhà giờ đang thiếu thốn thật. Thế là cô ấy hứa với mình, anh lớn, em nhất định sẽ trả lại anh. Bố em còn để lại một căn nhà. Để em bán đi là được. Ngốc ạ, sao bán lung tung thế được? Em yên tâm, anh lớn có cách kiếm tiền. Mình đúng là có cách kiếm tiền thật. Chỉ là hơi khác người một chút thôi. Nhớ hồi nhỏ, mình từng cứu một ông đạo sĩ rơi xuống mương. Ông ấy tặng mình một cây đá hồn tiên. Bảo, tu la mà lòng như Bồ Tát. Đời này định ăn cơm âm dương. Giờ để trả nợ, mình lấy ra, cây đá thần tiên bắt đầu giúp người dưỡng nghiệp, cắt duyên xấu. Đợi đám tang xong xuôi, mình lập tức đi gặp khách hàng mới. Khách lần này tên Trần Mặc. Trông như người nằm liệt giường lâu ngày. Đến lưng cũng không thẳng nổi. Theo lời Trần Mặc kể, anh ấy vốn là người khỏe mạnh bình thường. Nhưng từ đầu năm nay, anh đột nhiên đau khắp người. Như có cả ngọn núi đè lên tôi vậy. Tôi đi đủ bệnh viện rồi, mà chẳng tìm ra bệnh gì cả. Giờ chỉ sống nhờ thuốc giảm đau thôi. Đột nhiên Trần Mặc kích động hẳn. Nhà tôi cũng tìm thầy xem giúp. Bảo số mệnh tôi bị ai đó động tay chân. Kêu tôi tự tìm manh mối. Nhưng tôi biết tìm ở đâu chứ? Manh mối duy nhất là tôi hay mơ một giấc mơ. Trong mơ thấy một tảng đá lớn trên đỉnh núi. Dưới đá là đất đỏ như gạch. Trên đỉnh còn quấn một vòng dây đỏ. Mỗi lần mơ giấc đó, tỉnh dậy tôi thở không nổi cả buổi. Mình suy nghĩ một chút, đá vụn và đất đỏ chỉ có thể là Đông Lâm Phong. Hôm sau, mình cùng Trần Mặc lên Đông Lâm Phong. Trong ký ức, chân núi Đông Lâm Phong có nhiều người làm quan tài. Là mình tưởng cây trên núi hợp làm quan tài. Nhưng giờ mới thấy, Đông Lâm Phong toàn đá là đá, chẳng có mấy cây. Mình hơi thắc mắc. Vậy sao lại có nhiều người làm nghề liên quan đến người mất nhỉ? Đến trưa, chúng mình gần tới đỉnh núi. Lúc này xung quanh bắt đầu có sương mù.
Trần Mặc cũng chẳng leo nổi nữa, rõ ràng là ngày nắng to. Sao tự nhiên lại có sương thế này? Bỗng mình thấy phía trước có bóng người đang ngồi xổm. Nhưng tới gần nhìn kỹ, thì ra không phải người, mà là một tảng đá. Chẳng lẽ vừa nãy mình nhìn nhầm sao? Mình quay lại tìm Trần Mặc. Thấy anh ấy đang ngồi xổm dưới gốc cây. Anh làm gì vậy, Trần Mặc? Mình tiến lại gần xem, thì phát hiện miệng anh ấy nhét đầy đá vụn.